Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với The Food Size. Và hôm nay chúng ta ngồi trong một cái không gian dài, mọi người biết là tụi mình không phải đi ăn rồi đó. Hôm nay chúng ta lại quay trở lại với một tập nữa của The Food Show. Tụi mình đang ở một cái không gian là ở đường Lê Văn Sĩ, địa chỉ là 402 và 9 Lê Văn Sĩ, quận 3. Chỗ tụi mình tới ngày hôm nay tên là Meal Pottery Workshop. Thực ra là làm Cái nếu là một buổi rồi sẽ đi dự một buổi workshop về làm gốm. mình sẽ có một vị khách mời đặc biệt để có thể tìm hiểu một chút về cái nghề, là cái nghề làm gốm này nó có gì thú vị, và để làm ra được một cái sản phẩm như mình hay dùng là liêu ống nốt là thông dụng nhất này, thì nó sẽ trải qua bao nhiêu công đoạn, và nó ý là nó có dễ dàng hay không, là nó khó khăn. Mà thường á, cái gì mà handmade thì thường nó không gì dễ dàng, mà nó cũng phải trải qua một cái quá trình rất là gọi là tôi luyện thì người ta mới làm nên những cái tác phẩm như là để mà người dùng thường ngày thôi, một cái tô, một cái gì đó. Thì ở đây là gốm, chứ không phải là sứ đâu, mà tô bình thường mình ăn á là tô sành, tô sứ. Còn bây giờ gốm thì nó khác một chỗ là nó sẽ khác về cái nguyên liệu cũng như là cách làm luôn. Thì làm gốm như thế nào thì video hôm nay tụi mình đã tái hiện rồi, cho nên là mọi người hãy ở lại và chờ đón những điều bất ngờ thú vị, những sự thật về gốm sứ, cách làm gốm ở video này nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Tập trung cho muốn đi nè lần nha. Ủa rồi Mình có phải mặc đồ gì không? có bận hết. Không mặc sao? Đây là này. Rồi, hai tay qua hai bên. Ở đây đây. Cái cách tập đây là thắt đằng sau. Hai tay qua hai bên. Ồ, Cái dây này rút lại. dạ. Rút lại vừa với eo rồi còn lại. À, wow. Rồi ha. Rồi, hai em thuận tay trái hay tay phải? Tay phải. Đầu tiên mình dùng ngón cái của tay phải nha, ở giữa trung tâm cục đất sét nè. Các em sẽ giúp chị ấn thẳng xuống với độ sâu là 2/3 chiều dài ngón tay cái, tương đương với một đốt tay rưỡi của mình á. Rồi ấn xuống xong rồi nhấc lên dùng chị. Ở giữa Đúng không, là đi số. một lóng tay rưỡi. Ủa sao ấn sâu vậy luôn? Đúng rồi. Xuống luôn. Mẹ lên coi. Xuống. Ghê được ghê, xuống tiếp. Đó. Một chưa nữa hết một hả? lóng nữa. Rồi, thêm xíu nữa mới hết lóng à. Rồi thêm nữa, tí nữa. Rồi nhấc lên. Wow. Kẹt trong đó. Dạ, ok. Ok. Ra một Tiếp cái theo lỗ. chúng ta sẽ mở rộng cái phần này ra ha. Đầu tiên ngón cái ở bên trong, 4 ngón tay bên ngoài khép lại chạm tay. Rồi, tay chúng ta sẽ dùng tay phải bên trong ha, tay trái thì nhịn bàn phây. Dùng lực ngón tay cái làm chủ yếu, đẩy đất sét ra từ từ như thế này. À, Ok ha. Trong quá trình mình đẩy á, mình sẽ đẩy từ từ thôi. Và các em sẽ giúp chị làm cái thành nó dày nè, mỏng lại còn một nửa như đây thôi. Khi nào mỏi tay chúng ta đổi tay. là cứ đẩy về hoài, để nhẹ Đúng hoài rồi, đến khi nào mình nó mỏng ra thôi. Đúng rồi, nhớ là mình phải bóp như vậy nha, chứ không có một dạng đẩy nha. Tại vì khi em đẩy, đúng rồi, khi em đẩy là các em không có cảm nhận được độ dày của nó, em không biết bên nào mỏng bên nào dài hết. Phải bóp như vậy. Rồi, ok thử.
Hello cả nhà. Làm một cái video thì mình nói thân làm gì Rồi. đúng rồi, nói thân làm. Mình làm đến khi nào nó sao? Khi nào nó mỏng được tới Coi đây. đã coi là trời ơi, cái này time lapse nè. Con kia đi vô làm. Sợ nó tét. Bây giờ dùng tay để cảm nhận lại độ dày cho nó đều chị coi nè. Cái này chưa đều. Đều chưa? Ví dụ cái này sao? Cái này nó còn hơi lõm không đều vậy. Chưa đều cái cạnh thôi, quan trọng độ dày của nó này thôi. À, độ dày hả? Ừ đúng rồi, chứ không nói trên dưới, không nói cái phần miệng, được chưa? Độ dày thì Rồi ok, rồi bước tiếp theo mình sẽ làm miệng phần bên trong nha. Thường cái ly đã quay có cái lỗ giữa như thế này, đúng không? Rồi đầu tiên mình sẽ dùng tay phải xoay bàn xoay. Rồi tay phải chúng ta sẽ để trước mặt như thế này, nghiêng qua trái một chút để lấy đà, sau đó quay mạnh phía bên tay phải. Ok ha. Rồi tại hai đứa học làm một món á, nên không có cái chuyện mà một đứa làm một đứa xoay vậy nha, không có nha. Cứ để bàn xoay nó xoay tự nhiên và khi nào nó dần lại mình sẽ xoay tiếp. Bước tiếp theo mình sẽ dùng mút ở trong xô ha, cắt bớt nhớ. Tay phải chúng ta sẽ cầm nửa cái mút như thế này, tay trái dừng chắc cổ tay phải. Bước tiếp theo mình sẽ dùng đề mặt mút này nè, chạm nhẹ vô phần đáy, ấn một cái, cố định tay ở một chỗ đi ra từ từ. Một hơi nó miệng tông kìa. Lấy ra, rửa mút. Sao làm tiếp? Đúng rồi, chúng ta sẽ làm đến khi nào bên trong nó láng miệng thì thôi. Nó lấy nó không sọc Đúng. Không phải sọc thì có sọc á, tại vì miếng mút mình làm thì có sọc, nhưng mà mấy đứa thử rồi một ngón tay chạm vô coi, chạm vô. Nó chưa có láng, nó còn lồi lõm. Đúng rồi, để làm cho nó láng luôn. Ok ha. Thì thường đối với những người mới học á, các bạn chạm vô các bạn hay bị gì nè, đúng không? Mình sẽ dùng tay trái của mình vịn cổ tay các bạn, cố đừng có xoay hả? Đúng rồi, bạn xoay đã xoay rồi, mình chỉ để lấy một chỗ đi lên thôi. Ok ha. Dịnh lại. Đúng rồi, ấn xuống. Đúng rồi. Thấy nó bập bềnh với miếng mút của mình không? Dùng đầu ngón tay ấy, không có miếng mút đè xuống chút xíu nữa, đi lên. Đúng rồi, rồi rửa. Có một lượt như vậy là rửa, một lượt như vậy là rửa. Đó, gân tiền nổi lên. Thằng ngồi nè, nhớ dịnh cổ tay lại nhau ngồi. Từ. Được chưa, thấy nó lấy chưa? Nó còn là lõm không? Nè, nhúng vô nước. Xong rồi chúng ta sẽ làm tiếp, làm tới khi nào mà mọi người cảm nhận bên trong nó không có sự lồi lõm nữa thì mới ngừng. Bước này chắc hơi lâu á. Đấy, cái gì vậy? Sao nó tiếc lét cái này vậy? Không, tiếc vậy hả? nó vậy. Quan trọng là bây giờ trong nó lấy rồi. Bên trong nhiều nước quá. Nhiều nước. Em thấy nước có lỏng bỏng bên trong không? Rồi, bắt khô, lấy miếng mút ra, bắt khô miếng mút. Rồi, chạm nhẹ lại vô cho chị. Hút bớt nước ra. Chạm cái phần đáy á, nước nó đọng ở đáy mà. Đúng rồi, đó, nó khô lại rồi, thấy không? Đấy. Kẹt. Lại coi. Có nước chưa? Tương đối nha, không cần về chính xác đẹp đâu. Tại vì mình còn những bước sau mình sửa nữa. Tay trái dùm chắc. Quên. Mà nó đẹp không nãy, dịch, đúng không dịch là nó sẽ xoay. Đúng rồi. Ngoài dấu tay còn lên đó đúng không? Rồi, đầu tiên mình sẽ xoay bàn xoay ha. Cũng làm giống vậy thôi. Mình y chang vậy luôn như nè. Hai ngón cái bên trong đẩy ra bên ngoài. Hai cùi chỏ chúng ta sẽ cắm xuống bàn làm điểm tựa. Được chưa? Rồi chúng ta sẽ dùng ngón cái ha, chạm vô phần đáy này, đi lên từ từ. Rồi hai đứa lưu ý nè, mình chỉ là đi từ dưới đi lên thôi nha, xong nó lấy ra. Đi dưới lên một lần lấy ra, rửa. không có lên xuống lên xuống. Đúng rồi, không có lên xuống nước rồi. Trong lúc mình làm mình nhớ hồi nãy là tay trái dình chắc cổ tay phải đúng không? Còn bây giờ là hai cùi chỏ phải cắm xuống bàn. Tại vì nếu em nhắc lên đó, các em sẽ bị gì nè, bị đẩy quay liền, không? Phải chống xuống bàn làm điểm tựa. Sau đó mình đi lên từ từ. Ok ha. Đúng rồi. Đi lên chậm em. Đi lên chậm. Đúng rồi. Rồi ấn mạnh vô, ngón cái ấn mạnh vô, đi lên chậm. Vẫn nhanh. Vẫn không nhanh, chính xác. Biết rồi đó, biết mình nhanh rồi đó. Em đừng có nhìn vô cục nước sét, em nhìn được cái miếng mút nè. Và mình nhớ là mình đưa miếng mút lên càng chậm càng tốt. Ok. Rồi. Nhớ nha mọi người, gồng hai cái cổ tay xuống. nhìn
Từ từ. Mọi người có cảm nhận được sự lòi lẩu của mắt mọi người. Bay cái tay. Nó giật đi lên. Lúc mà em đẩy vô cái chỗ này, trên đây nó rỗng đó, từ đây lên nó rỗng, nên lúc em đẩy vô mạnh quá nó bị tóp lại. Nên đây là một kỹ thuật để thu nhỏ lại. Ví dụ em làm cái bình đó thì em đẩy vậy được. Rồi cái chỗ này nó đặc, em đẩy lại nhẹ quá nên hôm nay nó không có vô được. Rồi chị sẽ chỉ cho em cách sửa nha. Khi em bị vậy á, quay lại bước số 1, từ trong mình sẽ đẩy ra. Thấy không? Rồi đẩy ra xong, bên ngoài mình đã được sửa rồi đúng không? Mình sẽ được để một đây. Đúng rồi, hai cùi chỏ chống bàn chính xác, nhẹ tay, đúng rồi. Rồi đi lên từ từ giảm lực lại, đi lên là giảm lực. Đó, đỡ hồi nãy rồi đúng không? Rồi đừng khóc, quay đầu khóc. Dũng. Rồi tay phải cầm đây, rồi tay trái dựng đây. Hai cùi chỏ ép sát cho người. Chúng ta sẽ hạ nguyên cái bộ này xuống nha, đi xuống từ từ, chỉnh chắc nha. Rồi đi xuống cắt cái gì xuống 1 cm nào. Cắt xuống. Đúng rồi, đi xuống từ từ, đi xuống từ từ. Rồi nhấc lên. Từ từ nha. Lúc mình đi xuống mình hạ nguyên bộ tay của mình xuống, chứ mình đừng hạ này không lại nha, đi xuống từ từ. Giữ nguyên đó. Rồi lên. Rồi dừng mình xoay lại. Rồi trả cho dụng cụ, lấy tay lấy phần nước sét vừa cắt ra. Bóc ra. Lấy cắt ra. Bóc ra. Rồi. Đó, giờ thấy phần mềm của mình có mềm chưa? Wow. Kéo này cao lên một chút xíu ha. Rồi, đầu tiên thầy giúp chị dùng mút ướt ha. Chạm bề mặt mút ướt vô bên trong và bên ngoài. Ra. Sau đó nhúng hai tay vô xô nước. Tay ướt ha. Khép cái đầu ngón tay lại cố định ở phần này. Rồi, tay phải nằm trong, tay trái nằm ngoài. Hai tay song song với nhau cùng chạm vào thành của đất sét. Chúng ta sẽ muốn đất sét đi lên từ từ. Cố gắng chúng ta sẽ dễ ép sát hai cùi chỏ vô người. Mình chỉ chạm cái đầu ngón tay vô và đi lên từ từ thôi. Chạm nhẹ và đi lên chậm. Ok ha. Và nhớ là mình chỉ dùng đầu ngón tay thôi, không có ôm vậy nha. Mà cũng không ôm vậy luôn, ôm vậy các em sẽ thay đổi hình dáng cũng như làm hư cái dáng này. Ok, cái bước này mình chỉ kéo cao lên thôi. Ok, rồi thử làm đi, sai kỹ thuật chị chỉ lại cho. Đi lên từ từ chậm thôi. Ok. Rồi, cái tay mình không có song song, mở tay ra chị chỉ nha. Cái này em chạm đây, cái này em chạm đây, hai tay đó song song với nhau em sẽ bị như vậy. Nó phải thẳng. Nó phải thẳng và song song như thế này. Rồi, mình chỉnh lại nhé. Rồi, chạm vô nè, 2, 3 chạm. Sau đó đi lên từ từ. Ok ha. Rồi, làm cao chị hơn xíu nữa nè. Đúng rồi. Đó, đúng rồi đó. Lên chậm thôi nha. Em thấy đây có những cái đường xoắn đi lên không? Tại da đầu của tay em lên nhanh quá, em làm từ từ sẽ mềm lại. Rồi, thêm tí nè. Tiếp hả? Ủa, bị tiếp cái nó đứng thẳng lên gì vậy? Rửa tay, tay rửa. Cái sản phẩm của mình sau khi nung xong sẽ co lại 10%. Khi bạn đó làm mình lấy theo mẫu con này. Bây giờ cái phần cái dáng của em nó hơi khác với cái dáng này nha. Cái dáng đó là đít to, miệng nhỏ. Cái dáng của em đang thẳng từ trên đến dưới. Bây giờ em ngồi xuống thì chị sẽ chỉnh lại, hướng dẫn em chỉnh lại cái dáng này. Ok ha. Giờ mình sẽ chạm nhẹ ở đây là không có đẩy phần dưới nha. Em mới giúp chị đẩy phần trên, thu nhỏ phần miệng rồi. Cho ra cái dáng này. Ok ha. Bây giờ chị hướng dẫn em làm miệng nó lại ha. Đầu tiên mình sẽ xoay bằng xoay, cũng ngồi xuống, đâu có đứng lên đâu, đã bảo đứng lên đâu. Rồi mình dùng cái dụng cụ này ha. Tay phải cầm đây, tay trái dựng đây. Thấy không? Rồi hai cùi chỏ chống xuống bàn. Em sẽ giúp chị áp cái bề mặt này nè. Áp nhẹ nó vô. Áp thôi nha. Rồi em thấy nó miệng lại không? Rồi lấy ra. Em phải lấy cái gỗ này ra trước khi bàn phay nó dừng lại nha. Nếu mà đang phay mà em lấy ra cái miệng nó sẽ bị méo. Ok ha. Đúng rồi. Ok. Rồi lấy ra nè bé. Chính xác. Cái đít nó còn tròn nữa. Cái đít tròn này mình sẽ làm sâu ha. Rồi về em thấy cái phần miệng này nó gồ ghề không? Em sẽ dùng cụ này cắt giùm chị ha. Rồi. Cắt giống nãy hả? Đúng rồi, nhưng mà hồi nãy là của bạn đó chị được cắt nhiều, còn này cắt ít thôi. Từ từ thôi. Giữ nguyên. Rồi nhấc lên. Rồi lấy ra đi em. Ê, chiếc chỗ đó nó bị... Ok. Và bước tiếp em sẽ dùng máy sấy ha. Em sẽ dùng máy sấy, cầm này sấy cho chị khoảng tầm 10 đến 15 phút tùy vào cái lượng nước mà em sử dụng. Thì trung bình là khoảng tầm là sấy trong sấy ngoài, sấy cho nó khô ráo à. Đúng rồi.
Ráo thì mình có thể tô màu lên được, chứ ướt thì tô màu lên màu cũng không dính được. Nhưng mà thường sấy khoảng bao lâu thì nó Đối với sản phẩm này sấy trung bình khoảng tầm 12 phút. là cứ cầm sấy lên. Đúng rồi, đồ càng to sấy càng lâu. Và bí quyết sấy là các em sấy bên ngoài trước thôi chị. Sấy cho nó khô một chỗ xong mới chuyển qua chỗ khác. Ok ha. Rồi vừa quay vừa sấy, một đứa sấy ngoài đứa sấy trên. Để một chỗ nha, không có lắc nha, cái này sấy lớn chứ đừng sấy tóc nè. Này ha, cảm ơn gái không liêu. Sấy cái gì vậy? 8,000 years later. Tự mình sấy luôn. Nhìn cái bàn tay này nó buồn ngủ luôn á, nó có thèm. Nói cho chị nó rớt luôn. Ngồi đây là làm sao mình khai thác trong phim này. Nước người ta gớm á. Không thôi mặt không có nữa. 12 phút rồi. Bây giờ là 8.000 năm rồi. Cái đứa thử rờ tay lên đi. Đợi đây nè, rồi nó khô. Nó còn hơi mỏng tí đúng không? Mà thấy như vậy nha. Vậy. Rớt. Biết khi nào nó khô đấy. Nó không có tô màu chứ. Ai Tô đồ. màu là cái mình là Không mà nó dễ mà. không vẽ lên á. Cái là ví dụ vẽ này nè, kiểu nó rất là xấu. Ví dụ tô màu á, mình tô màu. Nhưng mà bắt mình vẽ thì cái đúng. Đổi chỗ coi. Mấy chồng hả tay. Nó vô. Nó té ở đây cái nó lúng lúng. Kỹ nè, rồi biết không 21 nào. Đây là quy trình. Đây nè em làm đi là hay làm phát sinh viên nữa đợt từ đâu thì cái nguồn từ Ủa cái này chưa làm xong nhưng mà mình không biết làm trước đó vừa trước sau thì cũng biết nó anh biết nào trong khi chờ đợi, sau khi đã có được sản phẩm mà tạm thời chưa có, nhưng chờ đợi trong vòng 21 ngày. Quy trình làm việc của 21 ngày bao gồm những bước như sau. Đầu tiên, sau khi chúng ta đã làm hoàn thành xong sản phẩm thì sản phẩm sẽ được lên kệ chờ cái bảng do not touch này mình sẽ quay mình ở đây và chờ khô hoàn toàn thì sản phẩm đó sẽ được đem đi nung. Tiếp theo, thời gian khô sản phẩm sẽ phụ thuộc vào độ lớn của sản phẩm. Ví dụ như là càng to chờ càng lâu, nhưng mà thời gian trung bình là chờ từ 5 tới 7 ngày. Còn thứ ba đâu? Ủa? Đúng rồi, chờ khô rồi thì bắt đầu nung. Thì chúng ta sẽ có 2 lần nung. Lần nung đầu tiên nung lần 1, nhưng lần 1 nung sẽ chờ tiếp từ 4 đến 5 ngày. là trong nung 4 Biết sao? Biết sao mới chờ không? Phải chờ nhiệt độ lên và xuống. Đó. Nếu nung nhanh quá thì bị tình trạng sốc nhiệt và nổ sản phẩm. Sốc nhiệt và nổ sản phẩm. rồi hồi xưa giờ mình biết từ sốc nhiệt dùng cho con người đúng không? Giờ biết sốc nhiệt dùng cho gớm rồi. Rồi tiếp theo là sản phẩm sau khi lấy ra khỏi lò nung chúng ta để nguội và được làm sạch bề mặt, và cái công việc đó cũng tốn 1 ngày. Trời ơi nó mệt quá. Sau khi làm sạch bề mặt trong vòng 1 ngày đó thì bên đây sẽ đem sản phẩm đi tráng men, và cái công việc tráng men tốn từ 1 tới 2 ngày. Chờ tiếp
Sau khi tráng men xong, chúng ta sẽ bắt đầu nung lần 2. Đây, nhiệt độ nung lần 2 là cỡ 1220 độ C. Đó. Thời gian nung sẽ từ 5 tới 7 ngày, cho cả nhiệt độ lên và xuống. Làm sao để làm gì? Cái gì? Không. Nhưng mà cuối cùng, sau khi đã chờ cả 800 năm rồi thì mọi người sẽ được bên workshop nhắn tin cho mọi người để mà lấy sản phẩm. Yeah. Tuy nhiên thì có những yếu tố bất ngờ ảnh hưởng đến thời gian là từ 21 ngày lên 31 ngày mỗi tháng. Vậy? Đây, đầu tiên là về thời tiết, thứ hai là cúp điện, ba là thứ hai thì ở đây thứ hai là nghỉ không có làm, và cuối cùng là lò nung ở đây bị bệnh là nó sẽ không nung được. Là em sấy ở trong luôn hay sấy ngoài chớp ngoài luôn? Em rờ đây lên đây nhìn cái trái rồi nè, nó khô không? Rờ cái cục này của em đi. Rồi em thấy cái nào khô nó vậy. Bây giờ em dùng tay em rờ, em thấy chỗ nào mà nó ướt á, nó ẩm, em thấy như thế luôn. Nhưng mà vẫn có xoay. Em đúng rồi, xoay. Tại vì lúc này nó không xoay, em chỉ thấy một chỗ thôi, mọi cái mũi của nó khô rồi, mấy chỗ khác nó không khô. Đấy, em lấy cái em rất là khó, nó lọt rồi, nó lọt. Từ từ chứ. Giờ phải chỗ này Gì đấy á. lấy chưa cùng Cái thì nó ẩm ẩm rồi. mình xíu nữa. Mọi người mình đang thấy cái nắp của mình. Đó là chị phải là dùng mình cái nắp. Tại vì thời gian lớp học ở đây thì có hạn nha mọi người. Ở đây mỗi ngày thì sẽ có 2 ca 9 giờ đến 12 giờ hoặc 2 giờ đến 5 giờ. Thì mọi người đăng ký thì một lớp mình tối đa là 12 người. Vì hiện tại lớp mình có 6 người tính là 2 đứa mình. Thấy không ạ? Nghe đây là cái phần chính, còn đây là cái nắp đậy lên phần đó. Nhưng mà chắc mọi người cũng biết đó là cái ly rồi đúng không? Nhưng mà hình gì thì chưa biết. Nhưng mà nó khô bằng trên đây là đúng không? Trên đây chắc khô ra luôn hả? Đây là cái nắp của mình. Đó, mình sấy vậy đó. Tưởng tượng là một cái nồi thì sao trời. Nói Nồi sấy mà mọi người sấy là mình phải giữ yên như vậy luôn. Chứ không có giống như sấy tóc ra, sấy tóc là nè, tóc là như này nó còn sấy này là cứ giữ yên vậy đó. Ở trong nó còn chưa? trong thì trong thì phần dưới này hơi ẩm. Nhưng mà ở ngoài nó khô thôi. Trong Giờ bước tiếp theo cô để em gái thấy xong sẽ gọt. Gọt thì em sẽ gọt tượng trưng cho chị ha, còn bên ngoài này còn 100 thì là chị biết rồi. Đầu tiên mình sẽ xoay bằng xoay ha. Này, em phải giúp chị cầm đầu tròn nè, cầm từng tí. Tay trái dùng chắc cổ tay phải, hai người ở trong miếng mày. Nè, nhìn nè, mình sẽ để cây nằm ngang ha, không để thẳng nha, nên để thẳng vuông góc 90 độ nè, để ngang 45 độ. Chạm nhẹ vô đây, em sẽ giúp chị đi xuống từ từ, đi chừng chậm càng tốt. Dài. Đúng rồi. Đi xuống. Đúng rồi. Thì sao? nó lúng vô cái miếng đó. Đúng này cái chỗ đó nha. Yeah. Được.
Cái nắp nó không có lạ á, thì mình bỏ vô nó bắt đầu chỉ có nhà nó nắp á. Rồi đứt cái nắp này đó. Con thôi làm cái gì là khó nhất vậy? Ở đây Ấm trà. nhưng mà cái đó nếu mà học nhiều lần mới người ra thì nó cũng làm. Mình biết cách làm như dán đồ này, học nhiều buổi nó có một xíu kinh nghiệm mà. Còn nếu mà muốn người bắt đầu xây đứt thì làm đồ từ to có, từ to có. Trần cao với trần cao là trần có. Đúng rồi, như con to thì con to lắm. Là mấy cái dáng này về là Thịnh Hoa một cái cao rồi nó hết một cái là cái đất nó cũng chỉ có bao nhiêu đó thôi, nhưng mà cái dáng này nhiều rồi. nếu như là một to thì không có bự cho nên họ phải điều khiển ra cho nó kéo nó ra rồi nó một game là nhiều. Được rồi đó, rồi bây giờ chuyển qua đầu nhỏ như vậy. Chúng ta sẽ lọc cái này cho nó nhỏ vô tí nha. Chạm nhẹ vô đây, đi từ đây đi xuống dưới. Đi từ dưới đây thôi. Từ dưới thôi nha. Lấy ra. Làm như vậy cái bức thì nó nhỏ luôn chút. Không có câu chuyện nha, tại vì nó nãy hiện tại mới thấy đó. Mình có thể là Chứ không nhớ còn gì chưa? Con thành tẩu. Cắt chưa? Nó vô đánh nhau chuyện nhiều hơn, chỉ có một cái rồi đó. Cái mặt chưa? Để cắt ra nha. Tôi tắt không? Cái nắp này cũng phải đậy lên như thế này. Cái phần này chị sẽ biết hỗ trợ cứ gọt bầu lại. Bây giờ tôi giúp chị thấy đoạn này nha, cho nó còn đẹp. Tại vì cái này là đồ mình làm handmade á, nên nó không thể nào fit 100% nha, mình chừa ra một khoảng là một tô màu nên nó sẽ hơi lắc lắc như thế này. Ok ha. Rồi, em giúp chị thấy đây, nhớ đừng phạm như đây nha. Phạm như đây là hối hận. Cái nắp này Mà đầu tiên chị sẽ vỗ cái đất sét này nè, cái cục đất sét này nó vô trung tâm của bàn xoay. Thì để mình cắt ra rồi thấy nó lắc không? Bây giờ mình cố gắng để lại vô trung tâm nha. Nó lắc. Đúng rồi, cái bước này là bước khá khó, nên bình thường những bước này là bên chị sẽ làm, bên em có làm được. Tại mình các em nếu mà để cho mọi người vỗ thì bắt mọi người vỗ đến hết 3 tiếng cũng chưa vô trung tâm. Thế nó tròn rồi đúng không? Và bây giờ chị gọt lại nha. Giờ cái này là chị đã cắt ra rồi.
Em sẽ tác động một lực để gọt cái đáy này cho chị, thì chị sẽ cố định nó bằng những cái xúc xung quanh ha. Mình gọt xong rồi mình sẽ lấy nó ra. Tại vì nếu mà không cố định nó thì lúc mà em bể vô á, theo lực ly tâm của bàn xoay thì cái ly của em sẽ văng ra ngoài. Và trường hợp này cũng khá là nhiều chuyện đã xảy ra ở đây. Là lúc đó chưa có chặn lại Có chặn rồi. mà vẫn dằn. Đúng, nếu em gọt một lực quá mạnh. Và trường hợp nữa là nhiều bạn đang sấy á, các bạn thấy ôi nó cũng tròn mà, các bạn vừa sấy vừa để vô và nó cũng văng. Ok ha. Nói chung là làm gốm rồi nó nhiều tai nạn xảy ra lắm. Mỗi lần mà em làm gốm mà em đi là ác là cái là mọi ánh nhìn thì nhìn người đó. Rồi, giờ dùng đầu tròn này ha. Rồi. Quý chị ở đây ha, chúng ta sẽ cần để cái ngón cái lên đây. Đi di chuyển ngón cái xuống để xoay được cái đầu này. Ok ha. Mình sẽ chạm nhẹ vô đây, xoay cái này xuống. Đi xuống từ từ. Trời gì khó vậy. Rồi đến đây dương nè. Cái nắp quay sẽ gọt khó hơn một xíu nha, tại nó còn phải tròn xuống luôn. Rồi tay trái mình gác cổ tay phải và hai cùi chỏ chống xuống bàn. Ok ha. Đầu tiên mình sẽ chạm nhẹ vô đây, xoay xuống từ từ. Rồi chị luôn cái thế để cái bể một chút. Đến nửa cái nắp ha. Xong rồi mình lấy ra. Đầu tiên chạm nhẹ này, mấy đứa nhớ thở đều nha, mấy đứa đừng nín thở nha. Thấy mấy đứa muốn nín thở lắm luôn đó. Rồi tay xuống. Sao thấy nó sẹo vậy mọi người? Bây Được giờ chưa mình chị? gắn quai nha. Ủa vậy là được chưa chị? Được rồi. Đủ tròn rồi, đúng rồi. Rồi cái đó mới cực căng á. Nghiệm bé là cũng chậm chóc khó. Bây giờ em thấy chị cái quai nha. Giờ sáng chút. Thấy 3 được thì tí. Thấy được 3 phút nha. Khoảng 3 phút thấy chị cũng muốn dẫn cái quai lên. Ủa chị cái màu này nó ra nó khô là nó ra trắng bóc luôn hả? Nó khô thì ra trắng bóc nhưng mà nung xong sẽ ra màu khác nha. Không, ví dụ em muốn nó màu trắng bóc người sao làm sao màu trắng lên? Ủa chứ ví dụ màu nguyên bản là nó ra giống cái này, nó ra cái màu nung gốc rồi nó sẽ ra màu Một em. Đúng rồi. à Cái thứ hai từ trên đến xuống rồi. là nguyên bản thì nó sẽ ra màu kem. Tại cái này để thấy cái này cái học là học gốm chứ không phải là sứ nha. Sứ thì người ta sẽ có trộn một số kiểu là nguyên liệu trong nữa, tại vì nó trắng hơn. Gốm với sứ khác nhau hả? Nguyên liệu Cái màu mà cách làm nó cũng sẽ khác nhau luôn. sứ thường người ta sẽ đổ khuôn, nghĩa là người ta nói khuôn hạt cao sẵn mà sứ rất là mỏng, giống như nước vậy đó. Đổ ở đây xong rồi lát nữa nó sẽ khô lại á, cái này sẽ lấy nguyên cái ly ra thôi. Ủa nhưng mà ở đây mình có dạy làm sứ không? Sứ thường là máy móc làm, có khuôn sẵn thì chỉ có khuôn em vô đổ thôi chứ đâu có mang cái gì gọi là signature của em trên đây nữa. Là mấy cái mà handmade là thường là người kêu là gốm. Ủa chị nhưng mà gốm thường là ở Nhật đó là cái này là mình gốc ở đâu? Nhật luôn. Nếu không em đang học một Nhật qua Việt Nam. Chưa, đã thấy đây. Không thấy món còn. Bây giờ nha, kỹ thuật dán như sau ha. Đầu tiên mình phải cắt tỉa làm sao cái sản phẩm này của mình nó vừa với lại cái ly, phù hợp với cái ly. Rồi em nhìn thấy cái quai ok chưa? Đầu tiên mình ướm lên thôi. Mình phải dùng mũi dao mình đánh dấu, mình dán ở đây và dán ở đây. Rồi bước tiếp theo nha, mình dùng mũi dao ở hai vị trí này mình sẽ đọc. Cái bước này gọi là bước làm nhám. Làm nhám để cho cái sản phẩm của mình á, cái bề mặt này nè, nó nhám, nó sẽ dễ dính vô. Đúng rồi. Sau đó mình sẽ dùng kem. Chị gọi là kem dễ hiểu thôi, nhưng mà thực ra nó là những cái hạt nước sét như vậy nè. Em chỉ cần bỏ ngâm vô nước. Giống như hồi nãy em làm đó nè, múc lên một cái này rất là lỏng thôi. Sau đó mình sẽ để vô. Lưu ý lúc dán phải dán đúng chiều như là bị ngược nè. Đúng chiều. Rồi dùng tay ấn vô. Nhìn kỹ thì kỹ nha, tại vì quai gắn rồi không sửa được nha. Rồi chỉnh lại cho nó ngay ngắn. Sau khi đã thẳng rồi chúng ta sẽ còn một bước nữa là bước gia cố. Các em lưu ý là sau khi gắn quai xong không cầm quai nha, tại cầm quai là nó bị gãy liền. Đúng rồi. Chúng ta sẽ dùng một sợi dây nước sét nhỏ. Chúng ta sẽ bấu một miếng nước sét nhỏ từ trong cái bịch nước sét mới này, xe nhanh thành một sợi dây mỏng. Rồi, mỏng cỡ này nha. Các bạn mới xe các bạn hay bị gì nè, cái là mặt phù lùn à. Ok ha, mỏng cỡ này thôi, mỏng cỡ này. Chúng ta sẽ bọc cái này lại ha. Giống như là cột dây. Đúng rồi, cột dây nó lại. Bước tiếp theo chúng ta sẽ giải quyết cái sợi dây này. Không ai để cái dây gì để uống nước hết. Rồi chúng ta sẽ giải quyết nè. Mình sẽ dùng một miếng gỗ như thế này. Chúng ta đầu tiên ấn xuống ha. Chia làm hai, một nửa miếng lên, một nửa miếng xuống.
Ừ. Sau khi mình miết xong nó sẽ mịn vậy nè, thấy không? Rồi sau khi miết xong em đã giúp chị dùng miếng mút thành căm giác á, Ừ. mình lau mấy chỗ này lại. nhau về màu sắc. Thôi gắn cái đuôi trước đi. Không dám Đuôi Thấy cái đuôi bự gì? nhỏ hơn hả? Nhưng mà cái đuôi là nó ra cỡ này nữa hả chị? Còn không thì em cắt nhỏ lại chút. Ghê quá mọi người à. Vậy hả? ở cái đi. Từ nha. Để chị chút. Dạ. Rồi em sẽ giúp chị dùng cái này ha. Mình sẽ vẽ hình trái tim đây nha. Em muốn tay lại cái này em vẽ ra, vẽ nhẹ thôi nhé. Viền viền. Đúng rồi, sau đó em sẽ dùng da em cắt ra. Đây mọi người, mình đã dán xong cái đuôi. Con nào cũng nhớ. Còn đây là cái mũi, không phải cái này, cái là gì? Cái rau. Đây nghĩa trái tim, nếu mọi người trái tim này sẽ nằm ở đâu? La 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 la. Nhưng trông quá. Sợ nó méo quá. Nó ướm vô hả? Dạ. Chào mọi người, mình tên Trang, hiện tại mình đang làm việc tại Mel Pottery Workshop. Em hỏi về cái nguồn gốc của cái tên Mel Pottery của mình thì không biết là ý nghĩa của cái tên đó là như thế nào? Tại vì tiệm gốm của chị á, là xuất phát là từ một thầy giáo người Nhật, nên cái tên Mel Pottery á, là xuất phát từ tên của một chú mèo may mắn ở Nhật Bản tên là Maneki Neko, là một dạng bồ may mắn của Nhật Bản. Nhưng mà cái tên Maneki thì nó rất là khó nhớ, nên thường mọi người quy tụ là chữ Mel thôi, nghĩa là quốc gia nào cũng có thể đọc được. Hỏi số 2 là cái workshop của mình đã thành lập được đến nay là đã được bao nhiêu lâu, và vào những cái ngày đầu tiên mình thành lập thì chỗ mình có gặp những cái khó khăn như thế nào? Thì từ đó đến nay thì Mel nó thành lập được khoảng hơn 3 năm. Thì mới đầu thì mọi người cũng biết là cái workshop này á, cũng khá là mới ở thành phố Hồ Chí Minh mình, cũng như là nên nó rất là khó ở chỗ là mọi người không hiểu gốm workshop là làm cái gì á. Vô đây mọi người sẽ làm gì? Mọi người cứ tưởng tượng đây là một cái xưởng rất là to, có máy móc rất nhiều. Còn tụi chị chỉ là công nhân làm gốm thôi, nên mọi người không hiểu là mọi người vô đây có thể được tự làm, được giải thích cách làm. Và nhiều người còn bỡ ngỡ là cái tưởng này chỉ là bán gốm thôi chứ không phải là làm gốm nữa. Cái đó là khó khăn lớn nhất để cho mọi người hiểu rằng chỗ này là làm gì và như thế nào. Từ khoảng thời gian thành lập đến nay thì bên chỗ workshop của mình đã có được những cái thành tựu như thế nào mà khiến mà bản thân mình người làm đây cũng rất là tự hào? Điều tự hào đầu tiên á, là nhờ cái kỹ thuật mà thầy hướng dẫn cho chị á, thì chị có thể hướng dẫn các bạn dù mới lần đầu đến đây vẫn có thể làm ra được một sản phẩm. Thứ nhất là vừa có thể xài được, vừa có thể trưng để làm quà tặng cho mọi người được. Và cái điều thứ hai là những sản phẩm ở đây đều là sản phẩm độc nhất vô nhị, nghĩa là không có cái thứ hai. Nghĩa là các em làm xong, dù các em có làm thêm một cái nữa gần như y chang, nhưng mà nó cũng không thể nào giống hoàn toàn như sản phẩm đổ khuôn hay là những sản phẩm bán trên thị trường được. Cái người thành lập ra workshop này có phải là một nghệ nhân chuyên làm gốm, hay là cái mục đích mà người founder lập ra cái workshop này chỉ là vì người đó yêu thích cái việc làm gốm? Người founder ở chỗ này á, thì là thầy không có phải là một người chuyên nghệ nhân làm gốm, mà thầy chỉ là một người thích gốm. Và thầy cũng thích cái sự độc đáo. Thì mỗi cái sản phẩm mình đều làm bằng tay hết. Giống như nãy chị nói, mình không có thể nào mua được những sản phẩm này ở ngoài thị trường. Mỗi cái chỉ có một cái duy nhất thôi. Vì chính vì sự độc đáo đó của nó mà thầy quyết định là mở một cái lớp này, hướng dẫn cho các bạn trẻ, những người mà yêu thích những món quà độc đáo cũng như là sản phẩm mà làm bằng tay á, thì họ tìm đến đây, họ tự làm sản phẩm của mình. Cái đất sét mình sử dụng để làm gốm thì cái đất sét ở đây là mình dùng đất sét tự nhiên, hay là mình có pha thêm một cái
phụ liệu nào khác không? Đất sét ở đây á, thì bên chị lấy ở những cái mỏ đất sét ở dưới Bình Dương. Thì những cái đất sét này tùy vào thổ, đất sét này hoàn toàn là tự nhiên nha, người ta lấy lên xong rồi mình có nhờ qua nhà máy lọc qua đất cát để đất sét nó mịn hơn, đối với những người mới học thì có thể dễ sử dụng hơn. Và tùy vào thổ nhưỡng của từng vùng mà đất sét nó sẽ có những màu khác nhau. Ví dụ mình ra miền Trung hay miền Bắc thì đất sét nó sẽ có màu rêu hoặc là màu đỏ hơn, tại vì do bên trong đó nó có những cái kim loại á, cái kim loại nằm trong đất nó sẽ quyết định cái màu của đất sét. Những cái màu để mà mình sử dụng để trang trí lên đồ gốm á, thì những cái màu ở đây thì mình là dùng màu nước bình thường hay là mình có dùng một loại màu để chuyên dụng để trong cái việc làm gốm? Cái màu ở đây mình sử dụng á, là bột màu chịu được ở nhiệt độ cao. Cái bột màu này cũng giống như là màu men vậy đó, giống như mọi người có thể nhìn thấy cái bảng đằng sau nè, cái màu này là màu men. Thì cái màu này mình tô lên khi mình nung ở nhiệt độ cao thì màu sẽ không mất đi. Còn những màu mà mọi người mua ở những cái chỗ họa phẩm bình thường á, thì nung ở nhiệt độ cao màu sẽ tự biến mất, và lúc lấy ra coi như là mất màu luôn. Khi mà mình đã hoàn thành xong phần làm gốm thì em thấy là trong quy trình có ghi là có nung 2 lần, thì không biết là cái tác dụng của việc nung lần 2 này là có ý nghĩa thế nào và nó có theo đúng cái kỹ thuật mà làm gốm là cái người thành lập đã truyền lại cho mình? Thật ra kỹ thuật nung 2 lần này là một kỹ thuật nung rất là phổ biến khắp thế giới thôi. Thì lần đầu tiên mình sẽ nung ở nhiệt độ là khoảng 800 độ C. Cái này gọi là nung non, nung cho sản phẩm của mình nó chắc lại, nó cứng lại, sau đó mình mới đem đi tráng men. Và lần thứ hai này là lần nung với men, thì tùy thuộc vào cái nhiệt độ của men chảy thì mình sẽ nung tùy vào mình sẽ nung ở nhiệt độ đó. Thường thì nung lần 2 ở đây thì men sẽ nung ở nhiệt độ là 1220 độ C ha, thì để cho men nó chảy và bao phủ hết toàn bộ sản phẩm của mình. Sau khi mình nung xong thì cái sản phẩm của mình sẽ bền hơn, chắc hơn, và mình có thể sử dụng được trong ăn uống nè, sử dụng được với đồ nóng nè, trong lò vi sóng, lò nướng luôn, đều thoải mái. Thì ngoài cái yếu tố là shop của mình tổ chức ra cho mọi người tới để tự tay làm ra những món đồ gốm, thì bên shop của mình còn có những cái yếu tố nào khác mà chị nghĩ là nó giúp thu hút khách hàng cũng như là giữ chân khách hàng? Thật ra thì yếu tố quan trọng nhất cũng như hồi nãy em nói là yếu tố mọi người có thể tự tay làm ra. Tại vì á, nếu mà có giống như những sản phẩm các bạn ở đây á, bên Mel gần như là có một cái signature đó là đồ dễ thương. Khi mà các em đến đây các em có thể thấy là mọi người hay làm như là cái ly hình chó nè, hình con mèo nè, cái đó gần như là signature ở Mel vậy đó. Thì khi mà mọi người đến đây á, nếu mà các bạn có nhu cầu thích làm đồ dễ thương á, thì mọi người thường sẽ kiếm đến đây. Cho em hỏi thêm xíu là mình cái định của mình có phải là xuất phát từ Việt Nam hay là từ một cái nguồn ok. như vậy? Thì nếu mà nói Mel Pottery là một team gốm thuần Việt á, thì không phải nha. Thì tại vì thầy là người Nhật, thầy truyền lại đây á, là một kiến thức nó tổng hợp kiến thức từ Nhật Bản và Việt Nam luôn đó, nên nó không phải là thuần Việt. Và mọi cái từ nung nè, kỹ thuật nung, người sáng lọc cho đến cách làm thì nói chung là nó không có thuần Việt cho lắm, nên không thể nào nói Mel là thuần Việt được. Đến cả cái tên cũng đâu có thuần Việt đâu, đúng không? Nhưng mà cái mô hình workshop này á, cách đây khoảng 3 năm thì em nghĩ là nó không có quá là phổ biến ở Việt Nam, thì cái lý do vì sao mà mình lại chọn thành được một cái ở đây, ý là mình sẽ có một cái rủi ro lớn mà mình sẽ có thể là không tiếp cận được với nhiều nói từ cái nhiều hay là từ khách hàng á. Thì lý do tại sao mà tại vì đam mê hay là tại bất kỳ lý do nào khác mà thầy muốn quyết định giữ này cho đến hiện tại 3 năm? Tại vì thật ra trước Pottery Workshop thì trước khi làm gốm á, thì mọi người cũng thấy là ở Việt Nam mình cũng có nhiều workshop khác như là làm nước hoa nè, làm nến nè, cái đó cũng một dạng handmade đúng không? Nhưng mà do là gốm còn rất là mới nên nói chung là mình ra quyết định là mình mở thì mình phải chấp nhận mạo hiểm thôi. Thì thầy quyết định là thầy mở, nếu mà thật sự mà không tiếp cận được, không đối với khách hàng á, các bạn yêu thích làm gốm á, thì mình có thể tự bán sản phẩm của mình. Thì bên Mel thì lúc nào cũng có 2 phương án song song, một là dạy lớp gốm, 2 là bán sản phẩm. Biết là sản phẩm của mình nó không cạnh tranh được với những cái sản phẩm khác như là công nghiệp á, nhưng mà thì tất nhiên nó sẽ có, thầy muốn là đưa ra một dòng sản phẩm riêng. Ví dụ như là các bạn có thể tự đặt những sản phẩm mà các bạn làm, hoặc là ở ngoài thị trường không có bán những sản phẩm mà quá dễ thương á, hầu hết là cái kiểu rất là dễ làm, như là một cái chén trơn hoặc là cái ly trơn, rau đâu cũng thể dễ kiếm được. Còn màu sắc hay là dễ thương như Mel thì không có. Nhưng mà hiện tại thì chị nói là cái này có xuất phát từ Nhật và Việt Nam có, thì khi mà mở ra cho nó này thì
khách hàng người Nhật có tới đây làm nhiều hay không, và cái ý kiến của người ta về cái này á, nó có giữ đúng được cái bản sắc của gốm Nhật hay không, hay là nó như thế nào? Trước giờ thì mở ra thì số khách hàng mà người Việt với lại người nước ngoài á, thì nó gần như là người nước ngoài chiếm 40%, người Việt chiếm 60%. Thì đối với lại khách hàng mà dạng người ta tới từ Âu Mỹ á, thì mình không nói làm gì, tại vì ở những cái nước Âu Mỹ đa phần họ làm gốm trên bàn xoay điện. Còn riêng đến đây á, thì chị hướng dẫn mọi người làm trên bàn xoay tay. Nhưng mà khi Trinh làm trên bàn xoay tay á, thì chỉ có hầu hết là chỉ có Nhật ta mới làm kiểu này thôi. Nên nếu đối với khách hàng Nhật thì họ cũng khá là thấy là quen thuộc với cái hình thức này. Nếu mà nói về ở Nhật đó, thì có cả ngàn workshop làm gốm như vậy, và họ khá là quen thuộc với cái hình thức này rồi. Tại là những workshop ngắn gì em không có nói, nhưng mà những cái khóa học dài á thì bên mình thường là sẽ có những cái khóa nào chỉ giới thiệu sơ một chút về. Ngoại trừ những lớp mà trải nghiệm giống như thế này á, khoảng một người thì 3 tiếng á, thì bên mình còn có mở một lớp gọi là lớp basic, nghĩa là lớp căn bản á, dành cho các bạn nào muốn thật sự học chuyên sâu về kỹ thuật á, thì các bạn có thể tới. Nhưng mà học chuyên sâu về kỹ thuật thì đồng nghĩa với việc là các bạn sẽ không được làm đồ tự do, mà các bạn sẽ phải làm theo cái giáo trình mà bên mình đưa ra. Còn đối với lớp trải nghiệm thì các bạn tới, các bạn thích làm cái gì thì bên mình sẽ hướng dẫn làm cái đó tùy theo vào khả năng của các bạn. Cuối cùng thì cảm ơn mọi người đã lắng nghe chia sẻ của mình về một lớp học gốm.